Như vậy, phần 1 của Đấu La Đại Lục đã kết thúc với rất nhiều ấn tượng, nhất là vì Đường Tam, nhân vật chính vô cùng tài hoa. Sang đến phần 2, chúng ta còn gặp một nam chính còn nhiều thiên phú và tài hoa cũng chẳng kém Đường Tam, đó chính là Hoắc Vũ Hạo. Hai người này đều là những người nổi bật nhất trong lứa tuổi của mình, để rồi sau đó họ đột phá cảnh giới trăm cấp thành thần. Tuy nhiên, trong hai người, ai sẽ đột phá phong hào đấu la và trở thành thần trước? Vậy thì cùng chúng mình theo dõi hết video này để tìm hiểu nha. Đầu tiên, nhắc đến Đường Tam, chắc các bạn còn nhớ anh ấy 10 tuổi mới thức tỉnh võ hồn. Hai võ hồn của anh ấy là Lam Ngân Thảo và Hạo Thiên Chùy cường đại. Và chỉ trong khoảng thời gian ngắn, anh ấy đã đột phá cấp 10 và có được hồn hoàn đầu tiên. Còn Hoắc Vũ Hạo, anh ấy 6 tuổi đã thức tỉnh võ hồn. Tuy vậy, tiên thiên linh hồn lực chỉ là cấp 1, sau 5 năm cực khổ tu luyện, Hoắc Vũ Hạo mới đột phá cấp 10. Thế nhưng, khi Hoắc Vũ Hạo đi tới Dâm Lâm để tìm hồn hoàn, anh ấy đã vô tình được hồn thú 100 vạn năm là Thiên Mục Băng Tẩm dung nhập. Bởi thế, Hoắc Vũ Hạo đã có cho mình cái hồn hoàn đầu tiên 100 vạn năm. Không những vậy, anh ấy còn có được thêm một cái võ hồn nữa và thu hút được linh hồn của Y lão dung nhập. Nhờ vậy, Hoắc Vũ Hạo sau này còn có được cái võ hồn thứ 3 nữa. Cuối cùng, sau khi có được hồn hoàn đầu tiên, anh ấy đã được Đường Nhã giúp đỡ để đi vào Học viện Sử Lai Khắc. Còn Đường Tam, 12 tuổi, anh ấy mới gia nhập vào Học viện Sử Lai Khắc. Khi đó, hồn lực của anh ấy đã đạt tới 29 cấp. Sau đó, trong quá trình liệp sắc hồn thú để lấy hồn hoàn, Đường Tam đã thành công hấp thu một con nhân diện ma chu. Chẳng những có được hồn hoàn, Đường Tam còn đột phá liềm 3 cấp hồn lực cùng một khối ngoại phụ hồn cốt vô cùng cường đại. Còn Hoắc Vũ Hạo, khi lên 12 tuổi, dưới sự giúp đỡ của Thiên Mộc Băng Tẩm, anh ấy đã thành công dung nhập cùng Băng Bích Đế Hoàng Hạt, tu vi gần 40 vạn năm. Để rồi sau đó, anh ấy có được vũ hồn thứ hai là vũ hồn cực hạn chi băng, sở hữu thuộc tính băng tối thượng, đồng thời anh ấy có được hồn cốt đầu tiên là thân thể hồn cốt. Mặc dù vậy, hồn lực lúc 12 tuổi của Vũ Hạo chỉ là cấp 20. Tuy nhiên, cũng từ đây, anh ta đã liên tiếp có những đột phá. Sau khi hấp thu hồn hoàn thứ 3 của Tử Linh Lan, hồn lực đã đột phá 32 cấp, thực lực chính thức được gia tăng mạnh mẽ. Cũng từ đây, hai người đã trở lại thế cân bằng về cấp độ hồn lực. Tiếp theo, khi Đường Tam 15 tuổi, anh ấy đã dẫn dắt thất quái tham dự cuộc thi đấu tinh anh toàn đại lục và giành được chức quán quân. Lúc đó, hồn lực của anh ấy đã đạt 43 cấp. Còn Hoắc Vũ Hạo, khi 15 tuổi, hồn lực của anh ấy cũng đã vượt qua 40 cấp, thực lực cùng Đường Tam là vô cùng cân bằng. Vài năm qua đi, khi Đường Tam 17 tuổi, vũ hồn thức tỉnh thành Lam Ngân Hoàng, hồn lực ước chừng khoảng 53 cấp. Còn Hoắc Vũ Hạo, năm 17 tuổi, anh ấy đã thành công hấp thu hồn hoàn của Tuyết Đế tu vi 70 vạn năm, người đứng thứ 3 trong thập đại hung thú. Nhờ vậy, sau khi sử dụng hai hồn hoàn của Băng Đế và Tuyết Đế, vòng hồn hoàn 100 vạn năm đã xuất hiện trên người anh ấy. Có thể nói, không xét về hồn lực, chỉ riêng hồn hoàn thôi, Vũ Hạo đã vượt xa Đường Tam mất rồi, thực lực chí ít có thể đánh bại một gã hồn sư 80 cấp. Thậm chí, lên 18 tuổi, Hoắc Vũ Hạo còn gặp được cơ duyên và đột phá lên tận 60 cấp. Sau đó, nhờ Vương Thu Nhi hiến tế, anh ấy đã có được hồn hoàn thứ 6. Càng kinh khủng hơn, cũng nhờ lần hiến tế này, Vũ Hạo đã vọt thẳng lên 70 cấp và thu được hồn hoàn thứ 7 của chúa tể Bạo Quân Tà Nhãn. Còn Đường Tam, khoảng thời gian 18 tuổi của anh ấy đã xảy ra rất nhiều biến cố. Chính bởi vậy, mãi tới năm 20 tuổi, anh ấy mới đạt 59 cấp. Cuối cùng, nhờ Tiểu Vũ hiến tế, Đường Tam mới có được cái hồn hoàn thứ 6. Thế nhưng, đây lại là cái hồn hoàn mà anh ấy không muốn có nhất. Thời gian sau đó, khi Đường Tam 22 tuổi, anh ấy cùng đồng đội đến Hải Thần Đảo. Kể từ đây, Đường Tam liên tiếp hấp thu hồn hoàn và đột phá 80 cấp. Còn Hoắc Vũ Hạo, khi 22 tuổi, anh ấy đã đạt 89 cấp hồn lực. Nửa năm sau, khi uống vào Càn Khôn Đan tạo hóa, trong cơ thể xuất hiện hạt sông hồn bổ trợ âm dương. Vì vậy, anh ấy đã vượt qua 90 cấp, trở thành phong hào đấu la khi tuổi đời còn rất trẻ. Còn Đường Tam, khi 25 tuổi, anh ấy nhờ có hai vị thần thú là Thiên Thanh Lưu Mãng và Thái Thản Cự Viên hiến tế, anh ấy mới đột phá 90 cấp và thu được liên tiếp hai cái hồn hoàn cho hai vũ hồn. Có thể nói, chỉ xét riêng điểm này, Hoắc Vũ Hạo đã vượt qua Đường Tam về thời gian tu luyện rồi đúng không nào? Tuy nhiên, Đường Tam sau khi đột phá phong hào đấu la, anh ấy mới hấp thu hồn hoàn cho võ hồn thứ 2 của mình. Bởi vậy, chỉ sau một thời gian ngắn, anh ấy đã liên tiếp đột phá. Chỉ sau một năm, anh ấy đã đạt tới 99 cấp. Còn Hoắc Vũ Hạo do gia tăng hồn hoàn đồng thời cho cả hai vũ hồn, thế nên anh ấy đã chững lại khi đột phá phong hào đấu la. Chính bởi điều này, vào năm 26 tuổi, Đường Tam đã đột phá 100 cấp thành thần trước, sau đó lại có thêm thần vị Tu La Thần. Còn Hoắc Vũ Hạo, mặc dù 26 tuổi cũng thành thần, thế nhưng phải mất 3 năm anh ấy mới từ 90 cấp để đột phá chướng ngại 100 cấp trở thành thần. Có thể nói, tốc độ trưởng thành của cả hai là rất nhanh đúng không các bạn? Thời gian hoàng kim của Vũ Hạo là từ 17 đến 20 tuổi, còn Đường Tam từ 20 tuổi trở đi, anh ấy mới bước vào thời kỳ hoàng kim của mình. Trên đây là so sánh thời gian đột phá thành thần của Đường Tam và Vũ Hạo. Các bạn thấy ai mới là người mạnh hơn? Comment ý kiến dưới phần bình luận nhé. Video đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại!